Các phương pháp khơi động lòng từ bi phải được phát huy song song với sự hiểu biết và trí tuệ thì mới có thể đưa đến các hành động đúng đắn và thích nghi được. Sự hiểu biết và trí tuệ không thể thiếu sót trong việc tìm hiểu bản thể đích thực của mọi sự vật và bản chất căn bản của tâm thức. Một sự thẩm định chính xác. Những gì mà mình cảm nhận được cũng như những gì mà mình đang sống chỉ có thể thực hiện được bằng cách quan sát một vật thể hay một cảnh huống dưới nhiều góc cạnh khác nhau. Hầu có thể mang lại một giải đáp thích nghi và minh bạch giúp mình vượt lên trên các phản ứng và xúc cảm tiêu cực. Nếu muốn đạt được sự giác ngộ thì điều hết sức quan trọng là phải cảm nhận được thực tại một cách đúng đắn nhằm nắm bắt dễ dàng hơn thực tại ấy. Phật giáo chủ trương phải vận dụng khái niệm về hai sự thật tương đối và sự thật tuyệt đối. Sự thật tương đối là những gì mà chúng ta cảm nhận được bằng các giác quan của mình. Sự thật tuyệt đối không thể mô tả ra được bởi vì nó vượt lên trên mọi khái niệm. Theo kinh sách, hai sự thật đó bổ khuyết cho nhau, không thể tách rời nhau và phải luôn luôn lệ thuộc vào nhau. Tương tự như một con chim cần phải có một đôi cánh để bay, hiện thực nhờ vào cả hai sự thật ấy. Thông thường thì chúng ta cảm nhận bản chất của mọi sự vật một cách sai lầm. Sự lệch lạc giữa những gì đúng thật và những gì mà mình cảm nhận được chính là nguyên nhân đưa đến khổ đau. Biến cải tâm thức để nhìn thấy hiện thực cũng có nghĩa là tập nhìn hiện thực đúng với hiện thực, không diễn đạt trung thực với từng giây phút trong hiện tại. Nhờ đó, chúng ta sẽ không còn nắm bắt hiện thực tùy theo các phóng tưởng của tâm thức mình nữa. Đấy là điều kiện căn bản nhất giúp cho tâm thức được an bình. Đối mặt với khổ đau của kẻ khác cũng có thể sẽ khiến mình cảm thấy kinh hoàng và bị tràn ngập bởi nỗi khổ đau của họ. Và đấy lại có thể làm gia tăng thêm khó khăn cho chính mình. Các cảm giác ấy không phải là những kinh nghiệm cảm nhận phát sinh từ lòng từ bi. Nếu đúng là trường hợp của lòng từ bi đích thật thì một sự can đảm vô biên tất sẽ phải bùng lên trong lòng mình thay vì sự bất an hay kinh hoàng. Lòng ước mong cố gắng làm tất cả những gì mà mình có thể làm được nhằm vơi đi khổ đau của kẻ khác sẽ vụt trở thành quan trọng hơn là những nỗi khổ đau của riêng mình. Các hành động thúc đẩy bởi lòng từ bi sẽ mang lại một niềm hân hoan vô tận. Mọi vật thể cấu hợp chỉ rồi để tan biến mà thôi. Chúng đều vô thường, tạm thời và có tính cách giai đoạn. Thân xác chúng ta cũng thế, nhưng tiếc thay, chúng ta lại thường hay quên đi điều ấy. Chẳng qua là vì chúng ta bám víu vào thân xác mình một cách quá đáng. Đối với một số người, mỗi khi nghĩ đến sự thật ấy thì họ cảm thấy khổ đau vô ngần. Nhận biết được thế nào là bản thể đích thật của mọi sự vật sẽ giúp chúng ta chấp nhận dễ dàng hơn là chẳng có gì tự chúng hiện hữu cả. Và bản chất của khổ đau cũng thế, cũng phù du, nhất thời và không hiện hữu một cách tự tại. Sự hiểu biết ấy giúp chúng ta cảm thấy nhẹ nhõm hơn nhiều mỗi khi gặp phải những tình huống khó khăn và bực dọc trong cuộc sống hoặc phải đối phó với một số thử thách nào đó. Một vài khát vọng hay ước mong nào cũng có thể chấp nhận được trên bước đường tu tập tâm linh. Chẳng hạn như đối với một người tu tập đạo Pháp thì đấy là niềm ước mong khắc phục được tâm thức mình. Và đối với những người tin có trời thì niềm ước mong của họ là làm sao cho trời được vui. Những ước mong ấy đều chính đáng. Trái lại, những thứ ham muốn hướng vào các đối tượng bên ngoài chỉ tạo ra sự bám víu và các xúc cảm tiêu cực trong tâm thức mình mà thôi. Các thứ ham muốn này quả thật không chính đáng một chút nào cả. Thật hết sức quan trọng là phải giới hạn các thứ thèm muốn và trói buộc ấy. Quả chỉ là một ảo giác khi tin rằng thế giới bên ngoài một ngày nào đó sẽ có thể làm thỏa mãn được các khát vọng của mình. Người Tây Tạng rất quan tâm đến thời kỳ mang thai. Kể từ lúc mới bắt đầu thụ thai cho đến hết thời gian khi thai nhi còn trong bụng, người mẹ phải giữ tâm thức thật thanh thản và luôn cảm thấy hạnh phúc và an bình. Đấy là cách giúp cho con mình nảy nở một cách hài hòa trong thế giới Tây phương. Thái độ giữ gìn ấy ngày càng phổ biến và nhiều người cũng bắt đầu ý thức được rằng một người mẹ lo âu, giận dữ, tham lam, ganh ghét sẽ gây ảnh hưởng không tốt đến thai nhi trong bụng mình. Chúng ta cũng nên khuyến khích người mẹ cho con bú nếu có thể được, vì dòng sữa mẹ nói lên lòng yêu quý con người.
Các khám phá y khoa cũng cho biết các cử chỉ âu yếm đối với một hài nhi sẽ giữ một vai trò quan trọng cho việc phát triển bộ não của nó. Cải thiện tâm thức mình đôi khi có vẻ như là một việc rất khó thực hiện đối với những người Tây phương với cuộc sống tân tiến và trong bối cảnh sinh hoạt của xã hội ngày nay. Dầu sao thì tất cả cũng còn tùy thuộc vào sức mạnh của lòng quyết tâm mình. Vì sức mạnh ấy sẽ mang lại cho mình lòng nhiệt tâm vô biên, giúp mình bước vào sự tu tập không một chút chần chờ, dù là đang ở trong hoàn cảnh nào. Vì thế, nếu thực tâm thì nhất định chúng ta có thể tu tập để biến cải tâm thức mình và đồng thời vẫn tiếp tục đảm đan công việc làm, đời sống gia đình, các sinh hoạt khác cũng như các công việc lặt vặt hàng ngày. Biến cải tâm thức, phát huy các phẩm tính của tình thương và lòng từ bi, cải thiện con người của mình. Tất cả những thứ ấy đều nhất thiết tùy thuộc vào sức mạnh của lòng quyết tâm của chính mình nhằm củng cố và khơi động sức mạnh ấy. Cần nhất là phải quay vào nội tâm mình, quan sát chính mình một cách cẩn thận và phát động niềm ước vọng sẽ cố gắng tự cải thiện mình và học hỏi thêm. Nhờ trí thông minh, chúng ta phải biết cố gắng giữ gìn đường hướng tích cực ấy và từ đó trí tuệ cũng sẽ tăng trưởng một cách tương xứng. Cách tiếp cận trên đây ít nhất là đối với các bước đầu tu tập nhất thiết phải dựa vào trí tuệ và lý trí. Sự sinh hoạt nghề nghiệp trong cuộc sống thường nhật chiếm rất nhiều thì giờ. Thế nhưng không phải vì thế mà mọi người không tìm ra được những khoảng thời gian để thư giãn. Nào là đi dạo mát, đi chơi cuối tuần hay nghỉ hè. Nếu thật sự mong muốn biến cái chính mình thì thiết nghĩ lúc nào quý vị cũng có thể tìm được thì giờ để thực hiện việc ấy. Chỉ cần niềm ước vọng của quý vị phải thật sâu xa. Trong giai đoạn đầu khi mới bước vào con đường tu tập tâm linh thì mọi sự đều có vẻ rất khó. Thế nhưng cũng chính nhờ đó mà mình mới gặt hái được nhiều kinh nghiệm hơn. Và dần dần, niềm khát khao và lòng quyết tâm của mình muốn được bước theo trên con đường ấy sẽ trở nên vững vàng và kiên quyết hơn, giúp mình biến cải tâm thức trong bất cứ hoàn cảnh nào, dù là tại nơi làm việc hay trong bối cảnh gia đình hoặc trong những lúc phải làm việc lặt vặt hàng ngày. Nhờ đó, chúng ta sẽ trở nên tỉnh thức và chú tâm hơn. Cách hành xử ấy sẽ phản ánh thật rõ nét qua các sự sinh hoạt và thái độ hành xử của mình đối với những người xung quanh. Tu tập đạo Pháp tức là sự tu sửa trong từng giây phút, hầu cải biến chính mình bằng cách sử dụng thờ của mình một cách thật khôn khéo. Nếu chúng ta cảm thấy ham muốn được thành công như một người đồng nghiệp may mắn hơn mình, hoặc cảm thấy ganh tị khi trông thấy có một kẻ nào đó có một vật gì thật quý giá, thì hãy tức khắc tìm cách chuyển hóa ngay tâm thức mình bằng các liều thuốc hóa giải nhằm giúp mình loại bỏ các cảm xúc tiêu cực ấy. Nếu muốn đối phó với các tình trạng như trên đây thì cách tốt nhất là chúng ta nên tập phát lộ lòng hân hoan và vui sướng trước hạnh phúc của kẻ khác. Không có một giới hạn nào có thể ngăn chặn được niềm khát vọng của chúng ta trước sự mong cầu tìm hiểu tâm thức mình và khả năng triển khai các phẩm tính con người của mình. Chúng ta có thể phát huy niềm khát vọng ấy đến vô tận. Có nghĩa là mình sẽ chẳng bao giờ cảm thấy thỏa mãn với những gì mà mình đã thực hiện được. Thế nhưng tại sao mình lại không bao giờ có thể triển khai trọn vẹn được các phẩm tính như lòng từ bi, tình thương yêu và sự bao dung? Bởi vì lòng khát vọng triển khai các phẩm tính nội tâm ấy thật vô cùng sâu xa, bát ngát và vô biên. Chúng ta phải thật cảnh giác đối với các bản chất của các động cơ thúc đẩy mình. Nếu bản chất ấy mang tính cách nhân từ thì tất nhiên nó sẽ phản ứng qua các hành động trên thân xác, ngôn ngữ và tâm thức mình. Thay đổi các thói quen tâm thần thật hết sức cần thiết, hầu giúp cải thiện tâm thức và các hành động phát sinh từ tâm thức. Chẳng hạn như không được gây ra những điều sai trái cho kẻ khác, luôn phải tự cảnh giác, không để mình bị chi phối bởi sự kiêu ngạo và ganh tị. Không nên lúc nào cũng cứ linh tính toán về những việc hơn thua. Chẳng qua là vì khi nào các thứ cảm xúc tiêu cực ấy không còn xâm chiếm mình nữa, thì cung cách hành xử của mình cũng theo đó mà thay đổi. Chúng ta sẽ trở nên vị tha hơn và sự sinh hoạt của chúng ta trong cộng đồng xã hội cũng sẽ mang lại lợi ích cho người khác. Mỗi con người đều có một bản chất riêng và các xu hướng khác nhau.
Vì thế, thật khó mà bảo rằng một thứ gì đó lại có thể mang tính cách lợi ích chung cho tất cả mọi người. Tuy nhiên, tôi nghĩ rằng cũng có thể khuyên tất cả mọi người hãy trao dồi tinh thần giác ngộ. Đấy là tình thương người và lòng quyết tâm tự cải thiện chính mình, hầu có thể giúp đỡ kẻ khác và giúp mình biết suy tư về vô thường. Với tất cả các khía cạnh khác nhau, vô thường dưới các góc cạnh thô thiển và dễ nhận thấy sẽ hiện qua các thể dạng vật chất của sự hiền hữu. Vô thường tinh tế hơn hiện ra trong từng giây phút đối với một con người của mình, đối với bối cảnh chung quanh và cả trong tâm thức của chính mình. Thiền định về vô thường sẽ giúp hiểu được bản chất đích thực của khổ đau là gì. Sự hiểu biết về bản chất ấy sẽ giúp mình tránh khỏi những điều kiện và nguyên nhân làm phát sinh ra các hậu quả tiêu cực trong các kiếp sống của mình và cũng sẽ giúp mang lại sự an bình cho tâm thức mình. Chúng ta gán cho quá khứ và tương lai một tầm quan trọng quá to lớn. Chúng ta sống và xem quá khứ cũng như tương lai cứ đang sờ ra đó để rồi lại quên mất đi là mình đang sống trong hiện tại. Điều thiết yếu nhất là phải sống trong từng khoảnh khắc của hiện tại. Bởi vì đấy là những lúc duy nhất mà chúng ta có thể thật sự biến cải tâm thức mình bằng cách phát huy những xúc cảm tích cực giúp mình có thể chăm lo cho kẻ khác. Thiền định là một cách suy tư giúp chúng ta nắm bắt hiện tại dễ dàng hơn và để sống với nó một cách thanh thản hơn, không bị ám ảnh bởi những gì thích thú hay ghét bỏ như khi phóng nhìn vào quá khứ hay tương lai. Mỗi khi gặp phải một vấn đề khó khăn thì điều hết sức thiết yếu là phải đánh giá sự cố ấy đúng với tầm quan trọng của nó. Nếu có một giải pháp thì nên mang ra thực hiện ngay. Thế nhưng nếu không có một giải pháp nào cả thì dù có lo âu cũng vô ích. Nếu không thì cũng chỉ là cách khiến cho sự bất an của mình nặng nề thêm thôi. Vậy thì lo âu để làm gì? Nếu phân tích các nguyên nhân và điều kiện gây ra cảnh huống đó thì chắc chúng ta sẽ nhận thấy rằng chúng nhiều vô kể. Phát huy một tầm nhìn bao quát hơn về những gì mình đang sống sẽ giúp chúng ta không gán cho một nguyên nhân nào hay một đối tác duy nhất nào là lý do đã gây ra khó khăn hay mang lại hạnh phúc cho chính mình. Đấy là cách giúp mình phân tích chính xác hơn những gì xảy đến với mình và sẽ giúp mình bớt lệ thuộc vào các điều kiện bên ngoài. Các tư duy và xúc cảm tiêu cực che lấp bản thể đích thật hay bản chất dạng ngời của chúng ta. Chúng có quá nhiều và chẳng may nếu không khắc phục được chúng thì chúng sẽ xô mình vào bất cứ một cảnh muốn nào tùy chúng. Dù là đối với một người Phật giáo hay không Phật giáo thì tất cả cũng đều có những suy nghĩ và tự hỏi xem mình thật sự có thể phát biểu như sau hay không. Có chăng một cái tôi nào đó đang suy nghĩ rằng đây là tôi hay không? Phải chăng có một cái gì đó gọi là tôi hay cái tôi đang hiện hữu ở một nơi nào đó hay không? Nhờ vào sự tu tập hay là các phương cách suy tư, chúng ta có thể phân biệt được giữa một người đang cảm nhận một xúc cảm nào đó, chẳng hạn như ganh ghét, giận dữ, hận thù và chính xúc cảm đang tràn ngập tâm trí người ấy. Sau khi đã quen dần với sự phân tích ấy, chúng ta sẽ xác định dễ dàng hơn những gì đang xảy ra bên trong chúng ta, hầu giúp chúng tách rời tâm thức ra khỏi những gì đang khuấy động nó. Đấy cũng chính là cách giúp mình chủ động. Mỗi khi cảm thấy bị căng thẳng và lo âu không sao kiềm chế được thì hãy nhìn vào cái tôi và quan sát nó đang chi phối mình như thế nào. Nếu chịu khó tìm hiểu xem bản chất đích thực của nó là gì thì phép nội quan này sẽ giúp chúng ta làm nhẹ bớt những thứ lo âu ấy của mình. Tìm hiểu thế nào là sự tương liêng giữa con người và mọi hiện tượng là cách giúp phát huy phẩm tính phi bạo lực trên toàn thể thế giới và trong mỗi con người của chúng ta. Nguyên lý tương liêng là một trong những nguyên lý căn bản nhất trong giáo lý nhà Phật. Tất cả mọi sự vật cũng như tất cả mọi chúng sanh chỉ có thể hiện hữu bằng cách tương liêng với nhau và cả thế giới này. Không có bất cứ gì tự nó hiện hữu mà phải lệ thuộc vào một chuỗi níu kéo bất tận giữa nguyên nhân và điều kiện. Và chính những thứ này cũng còn phải lệ thuộc vào nhau. Các hiện tượng biến đổi không ngừng vì quy luật tương liêng và tương tác chi phối mọi chúng sinh và mọi hiện tượng. Hiện chúng ta cũng đang biến đổi không ngừng bởi vì các nguyên nhân và điều kiện đều nhất thiết phải tương liêng và tương tác với nhau. Thế nhưng người ta lại có khuynh hướng đổ lại cho một biến cố nào đó như là một thứ nguyên nhân chủ yếu và duy nhất,
dù là mang tính cách tốt lành hay tệ hại. Vì thế, người ta thường dùng tất cả mọi nỗ lực để tìm cách chiếm giữ hay loại trừ nguyên nhân ấy, tùy theo là nó mang tính cách lợi ích hay nguy hại. Thái độ đó cho thấy rằng chúng ta chẳng hiểu gì cả về nguyên lý tương liêng và tương tác giữa tất cả mọi chúng sinh và mọi hiện tượng. Không thể có một nguyên nhân hay một con người duy nhất nào lại có thể là cội nguồn mang lại hạnh phúc hay khổ đau cho mình. Nếu muốn thấu hiểu được điều ấy thì ít nhất chúng ta cần phải phát huy một tầm nhìn thật bao quát và toàn diện về mọi sự vật và mở rộng sự quán thấy của mình về hiện thực. Và đấy cũng là cách giúp ý thức được những gì mà mình đang sống là kết quả mang lại từ vô số các nguyên nhân và điều kiện chi phối bởi nguyên lý tương liêng. Do đó, kết quả hết sức vô lý khi chúng ta khiển trách một người nào đó, chẳng hạn như là một người duy nhất nắm giữ toàn bộ quyền lực, tạo ra một tình huống đớn đau cho mình. Chính vì thế nên thật hết sức quan trọng là phải thay đổi thái độ đã khiến mình thốt lên rằng đấy là do lỗi của người khác hay đấy là vì tình trạng đã xảy ra là như thế. Cách nắm bắt hiện thực theo cung cách đó hoàn toàn sai lầm. Chúng ta phải chịu trách nhiệm về những gì xảy ra trong cuộc sống của mình, dù là tốt đẹp hay tệ hại. Đấy là quy luật của nghiệp, tức là quy luật, nguyên nhân, hậu quả chi phối tất cả mọi con người, không một chút thiên vị nào. Hiểu được và chấp nhận điều ấy sẽ giúp mang lại an bình cho tâm thức. Người ta thường bảo rằng một người có tâm trí hẹp hòi là một người trí tuệ kém, và một người có tầm nhìn bao quát hơn thì được gọi là một hiền nhân. Sự thấu triệt về nguyên lý tương liêng phối hợp với trí tuệ và sự hiểu biết sẽ mở rộng tâm thức mình và giúp mình biết dừng lại đúng lúc để có thể nhìn vào những gì mà mình đang sống. Mỗi khi nghĩ đến nguyên lý tương liên và hiểu được đấy là gì thì điều này cũng có nghĩa là nhận thấy được bản chất đích thực của mọi sự vật và trông thấy được sự vận hành của hiện thực. Điều ấy sẽ biến cải sự cảm nhận của mình về thế giới này và làm thay đổi các thói quen cũng như cùng cách hành sự của mình. Vì thế, mỗi khi phải chịu đựng một cảnh huống đau buồn thì cũng không nên để mình rơi vào cảnh tuyệt vọng và cho rằng đấy là một sự bất công. Tốt hơn là nên nghĩ đến tất cả những người khác cũng phải đang trải qua những khó khăn như mình và đồng thời phát huy một tầm nhìn về tất cả mọi sự việc một cách bao quát hơn. Thay vì chỉ biết nghĩ đến những sự đớn đau hay hành hạ mình thì chúng ta nên cố gắng hy sinh tất cả để giúp đỡ những kẻ đang phải gánh chịu những sự đớn đau tương tự như mình. Và đấy cũng là cách giúp tâm trí mình được thanh thản hơn. Dù rằng trong những bước đầu điều đó có vẻ khó thực hiện bởi vì nó đòi hỏi mình phải bớt ích kỷ. Thế nhưng dần dần thì chúng ta sẽ cảm nhận được một sự an bình đích thực hiện ra trong tâm thức mình. Phép luyện tâm trên đây cũng có thể mang ra áp dụng trong các trường hợp cảm nhận được một niềm hạnh phúc lớn lao và chúng ta sẽ mang lại niềm hạnh phúc ấy để hiển dâng cho tất cả chúng sinh. Trí tuệ giúp hình dung ra được sự vận hành của quy luật tương liêng. Trong khi đó thì sự hiểu biết sẽ giúp nắm bắt được bản chất đích thực của mọi sự vật là gì. Luôn ghi nhớ những điều ấy trong tâm nhằm giúp mình phát huy lòng từ bi và tình thương yêu kẻ khác. Thật hết sức rõ ràng là việc phát lộ tình thương và lòng từ bi đối với kẻ khác không những sẽ mang lại sự tốt lành cho họ mà còn cho cả chính mình. Trái lại, nếu gây ra tai hại cho kẻ khác thì đó cũng là cách tự gây ra tai hại cho mình. Trong trường hợp thứ nhất, cả hai đều được lợi và trong trường hợp thứ hai, cả hai đều thua thiệt. Sự hiểu biết về quy luật tương liên thật hết sức cần thiết nhằm giúp hiểu được thế nào là khủng bố và cuồng tín. Người ta cứ nghĩ rằng loại bỏ được những thứ ấy là có thể giải quyết được các khó khăn. Dĩ nhiên là chúng ta không thể làm ngơ trước tính cách nghiêm trọng, trước các hành động gây ra bởi những kẻ cực đoan, vì thái độ ấy là cả một sự sai lầm. Thế nhưng chúng ta cũng phải hiểu rằng các hành vi ấy phát sinh từ rất nhiều nguyên nhân và điều kiện. Có vô số lý do đã góp phần đưa đến thái độ ấy. Một số người vì quá lệ thuộc vào các truyền thống tôn giáo của mình nên thường có những quan điểm hạn hẹp, tự tách rời mình ra khỏi hiện thực và tự tạo ra cho mình cùng cách hành xử đó.
một quan điểm mở rộng và sáng suốt hơn về mọi sự trong cả hai lĩnh vực ngắn hạn và lâu dài sẽ giúp cho họ vững tâm và có nhiều nghị lực hơn. Và điều ấy cũng sẽ giúp họ biết chọn cho mình một cách hành xử khác hơn. Thật hết sức quan trọng là phải tự tạo cho mình một số kỹ cương mang tính cách cá nhân nhằm giúp mình biến cải nội tâm mình. Các kỹ cương ấy không phản ánh một sự áp đặt nào từ bên ngoài dù với bất cứ lý do nào, mà nhất thiết phải phát sinh từ sự hiểu biết về mọi sự vật và từ sự ý thức về những điều lợi ích mang lại từ việc giữ gìn các kỹ cương ấy. Nếu chúng ta muốn trau dồi thêm về nghề nghiệp của mình hoặc muốn mang lại thêm cho mình nhiều hiểu biết hơn về một chủ đề nào đó, thì tất nhiên chúng ta phải sẵn sàng dành thời giờ để nghiên cứu và thực hành. Chúng ta phải biết cân nhắc xem đâu là những gì ưu tiên và thiết thực nhất đối với mình, và từ đó hãy ra sức thực hiện mục đích hay các ước vọng mà mình đã chọn. Trong đời sống tâm linh cũng thế, hãy chọn cho mình các kỷ cương phù hợp nhất. Tất cả chúng ta đều là con người như nhau và đều có những khát vọng như nhau. Tôi cũng chẳng khác gì quý vị. Mỗi khi gặp phải khó khăn thì tôi cũng phải nhìn vào bên trong tâm thức mình, phân tích những gì đang xảy ra nhằm mang lại chút sáng suốt nào đó. Đấy là một cách phản ứng rất tích cực mà mỗi người trong chúng ta đều có thể làm được. Chúng ta sống trong một xứ sở mà các điều kiện vật chất, kỹ thuật cũng như các tiền nghi thật dồi dào. Thế nhưng cũng không phải vì thế mà chúng ta đặt hết niềm tin là sẽ tìm được hạnh phúc bằng cách duy trì chỉ nhờ vào các bối cảnh thuộc bên ngoài nội tâm mình. Sự an vui, thanh thản và an bình chỉ có thể phát huy bên trong tâm thức mình. Vì thế, việc tạo ra các điều kiện cần thiết giúp sự phát huy ấy cũng phải được thực hiện từ bên trong tâm thức mình. Chúng ta phải cố gắng tạo ra một sự an vui lâu dài cho mình. Tạm thời che giấu những lo âu trong chốc lát cũng không phải là chuyện khó. Chẳng hạn như uống một cốc rượu bia thật mát, men dược sẽ khiến mình cảm thấy vui vẻ. Thế nhưng sự vui vẻ ấy rất hời hợt và phù du vì nỗi lo buồn rồi sẽ trở lại. Nếu muốn kiến tạo cho mình một sự an vui lâu bền thì phải cải thiện phương cách vận hành của tâm thức mình. Đấy là lời khuyên mà tôi hằng nhắn nhủ với tất cả bạn bè tôi. Không nhất thiết phải theo một tôn giáo nào thì mới có thể biến cải được tâm thức mình. Dù tin hay không tin vào một tôn giáo thì bất cứ một người nào đều có thể biến cải tâm thức mình. Dù rằng các truyền thống tâm linh đã đưa ra các phương tiện giúp đạt được mục đích ấy, thì đấy cũng không phải là con đường duy nhất buộc mình phải theo. Chính vì lý do thật dứt khoát ấy nên tôi vẫn thường quảng bá về một nền tảng đạo đức nghìn năm có thể áp dụng cho tất cả mọi con người dù có đức tin hay không. Tất cả mọi chủ trương đặc thù về tôn giáo hay văn hóa đều đi đến chỗ lỗi thời. Chính nhờ thế nên tất cả mọi con người mới có thể đến gần với nhau trên một nền tảng đạo đức phi tôn giáo được thiết lập dựa vào các nguyên tắc nhân bản mang tính cách toàn cầu hơn. Đấy mới đúng là một cuộc cách mạng đích thực dựa trên những phẩm tính của con người như lòng từ bi, tình thương yêu, lòng khoan dung, sự kính trọng và ý thức trách nhiệm của mình. Phải biết tôn trọng sự an vui của tất cả chúng sinh. Vì thế không được làm điều gì sai trái hay gây tổn thương cho một chúng sinh nào. Đấy là điều căn bản nhất trong nền tảng đạo đức Phật giáo. Đó cũng là nền móng của thái độ phi bạo lực, của lòng từ bi và tình thương yêu kẻ khác. Nếu mục đích tối hậu là tạo ra sự an vui cho kẻ khác càng nhiều càng tốt và mang lại sự lợi ích lớn lao cho họ, thì thật hết sức quan trọng là phải cố gắng với tất cả sức lực của mình trong từng giây phút hầu có thể đạt được mục đích đó. Giới luật Sila trong các yếu tố giúp chúng ta đạt được sự giác ngộ. Các yếu tố gồm có phép thiền định, Samadhi, sự hiểu biết hay trí tuệ, Prajna. Tất cả các thành phần này đều bổ sung cho nhau. Sống bất chấp giới luật nhất định sẽ tạo ra một cùng cách hành xử làm tổn thương đến kẻ khác. Sống lối đó không những gây ra những điều tai hại cho kẻ khác mà còn là cách gieo những hạt giống khổ đau cho chính mình. Phải luôn ý thức thật minh bạch điều này hầu giúp mình phát huy một căn bản đạo đức dựa trên sự hiểu biết và trí tuệ. Phẩm tính đạo đức cao quý nhất là biết đặt hạnh phúc của kẻ khác lên trên hạnh phúc của chính mình.
Các cảm xúc bắn loạn sẽ khiến tâm thức bạn u mê, không nghĩ đến hậu quả mang lại từ các hành động của mình. Và chúng sẽ thúc đẩy chúng ta hành xử một cách tiêu cực đối với kẻ khác. Biến cải tâm thức có nghĩa là làm tan biến hoàn toàn những nhân tố tâm thần mang tính cách tàn phá đang tàn ẩn bên trong nội tâm mình. Nếu muốn thực hiện được điều ấy thì chúng ta phải tập thiền định và nghĩ đến sự lợi ích mang lại từ sự giữ gìn kỹ cương đạo đức, và phải từ bỏ những mối quan tâm ích kỷ mà mình hằng ấp ủ. Nên chăm lo cho kẻ khác và hướng sự chú tâm và tư duy của mình vào họ một cách thật tích cực. Đấy sẽ là cách giúp mình dần dần thực hiện được mục đích tối hậu của việc giữ gìn đạo đức, là mang lại sự tốt lành cho tất cả chúng sinh. Thế nhưng tất cả những điều này cũng chỉ có thể thực hiện được khi nào chúng ta biết giữ gìn giới luật, nhằm tạo cho mình một cung cách hành xử ngay thật, đúng đắn và chân thật. Nếu hiểu rằng trong nội tâm mình luôn tàn ẩn một niềm tiềm năng vô tận, giúp mình phát lộ tình thương mến, thì đấy sẽ là cách giúp mình phát huy được sự trìu mến, tình thương yêu và lòng từ bi đối với kẻ khác. Tất cả chúng ta đều có thể cảm nhận được các cảm tính thương yêu hướng vào kẻ khác. Các cảm tính ấy phát lộ một cách tự động và thật tự nhiên giữa một người mẹ và một hài nhi mình đang bồng bế trên tay. Nếu thiếu những cảm tính tự nhiên ấy của một người mẹ thì chúng ta nào có thể sống còn đến ngày hôm nay. Đó là một thứ cảm tính tự tại nơi con người, và cũng chính nhờ đó mà tất cả chúng ta đều hàm chứa một khả năng cảm nhận sự trìu mến hiện ra chung quanh ta.